Hầu hết mọi người đều cho rằng không có máy quang khắc tối tân thì không thể sản xuất chip tiên tiến. Điều này gần như trở thành luật bất thành văn trong ngành bán dẫn, nhưng dữ liệu năm 2024 đã khiến cả thế giới phải chấn động. SMIC, công ty sản xuất chip lớn nhất Trung Quốc, đã vươn lên trở thành nhà máy gia công bán dẫn lớn thứ 3 toàn cầu, chỉ sau TSMC và Samsung. Và điều khiến người ta không thể tin nổi là công ty Trung Quốc này, vốn đang bị Mỹ trừng phạt rất gắt gao, lại có thể sản xuất hàng loạt chip 7 nanomet mà không cần đến máy quang khắc EUV. Thậm chí, họ còn đang tiến tới quy trình 5 nanomet, điều mà nhiều người từng nghĩ là bất khả thi. Làm cách nào mà họ làm được? Câu trả lời thực tế còn hấp dẫn hơn bạn tưởng. Năm 2020, khi Bộ Thương mại Mỹ đưa SMIC vào danh sách đen, cả ngành công nghiệp bán dẫn đều nghĩ rằng SMIC đã hết đường sống. Lệnh cấm này đã cắt đứt quyền tiếp cận các thiết bị then chốt, đặc biệt là máy quang khắc EUV và các hệ thống DUV đến từ ASML, vốn được coi là thiết bị không thể thiếu để sản xuất chip dưới 7 nanomet. Các nhà phân tích phố Ôn dự đoán SMIC sẽ mãi dừng lại ở quy trình 28 nanomet, không bao giờ tiến xa hơn được nữa. Nhưng điều mà người trừng phạt không lường trước được, đòn đánh này lại kích hoạt quyết tâm chưa từng có của ngành bán dẫn Trung Quốc. Quỹ đầu tư IC quốc gia của Trung Quốc ngay lập tức bơm vốn 48 tỷ đô la Mỹ, con số đủ để khiến bất kỳ đối thủ nào cũng phải dè chừng. Và quan trọng hơn cả, Huawei HiSilicon, một trong những khách hàng lớn nhất từng hợp tác với TSMC, đã chuyển sang bắt tay sâu với SMIC. Từ đó, vận mệnh của hai công ty Trung Quốc gắn chặt với nhau. Để hiểu được đột phá công nghệ của SMIC, ta phải quay lại năm 2000, người sáng lập SMIC, Trương Như Kinh, không phải là một doanh nhân bình thường. Ông từng là cấp cao tại TSMC, tham gia xây dựng những nền móng đầu tiên của gã khổng lồ gia công chip Đài Loan. Thậm chí, ông từng sáng lập một công ty bán dẫn khác, Sida Semiconductor, sau đó bị chính TSMC thâu tóm. Những trải nghiệm đó đã giúp ông tích lũy vô số kiến thức kỹ thuật và hiểu sâu về ngành công nghiệp. Vì vậy, khi ông trở về đại lục và sáng lập SMIC, TSMC ngay lập tức cảm nhận được mối đe dọa. Từ năm 2003, TSMC đã khởi kiện SMIC vì vi phạm bằng sáng chế và vụ kiện kéo dài từ 6 năm trời. Kết quả cuối cùng, SMIC phải bồi thường 375 triệu đô la Mỹ để đạt được thỏa thuận dàn xếp, dù cái giá rất đắt, nhưng vụ kiện cũng chứng minh rằng SMIC đã đủ sức khiến đối thủ số 1 thế giới phải lo ngại. Tháng 7 năm 2022, một tin tức tưởng chừng như bình thường đã khiến cả ngành bán dẫn rung động. Một công ty phân tích kỹ thuật của Canada trong quá trình mổ xẻ một con chip chuyên dùng để đào Bitcoin đã bất ngờ phát hiện điều không tưởng. Con chip này sử dụng quy trình sản xuất 7 nanomet và nhà sản xuất lại chính là SMIC. Phát hiện này khiến tất cả phải chết lặng. SMIC vốn đang bị phong tỏa công nghệ, lại âm thầm sản xuất hàng loạt chip 7 nanomet suốt hơn một năm trời mà không ai hay biết. Nhưng điều khiến giới công nghệ sửng sốt hơn cả là cách mà họ làm được điều đó. SMIC đã thực hiện một bước đi ngược hoàn toàn với nhận thức của cả ngành. Họ không có máy EUV, thay vào đó, họ tận dụng lại công nghệ DUV cũ, nhưng thông qua kỹ thuật phơi sáng nhiều lần, họ đã kéo dài quy trình 7 nanomet từ 9 bước lên thành 34 bước. Điều đó khiến năng suất sụt giảm nghiêm trọng, chi phí tăng vọt, nhưng đồng thời cũng chứng minh một điều cực kỳ quan trọng, ngay cả dưới phong tỏa công nghệ nghiêm ngặt nhất, nếu có quyết tâm và sáng tạo, con đường kỹ thuật vẫn luôn tồn tại. Tháng 9 năm 2023, một cú nổ nữa lại vang lên, Huawei âm thầm tung ra chiếc flagship Mate 60 Pro, không quảng bá rầm rộ, không giới thiệu rình rang, nhưng khi tháo máy, giới công nghệ sững sờ, con chip Kirin 9000S bên trong do SMIC sản xuất và sử dụng quy trình 7 nanomet N+2. Huawei, công ty từng bị Mỹ cấm vận toàn diện, bị chặn hoàn toàn chuỗi cung ứng chip tiên tiến, này đã trở lại với một con chip do chính người Trung Quốc thiết kế và sản xuất, ở ngay trên đất Trung Quốc. Mate 60 Pro cháy hàng, Mỹ choáng váng, họ từng tưởng Huawei đã bị chặt đứt nguồn chip hoàn toàn, nhưng không chỉ sống sót, Huawei còn trở lại với vị thế cao hơn, cho thấy năng lực công nghệ tự chủ, thật đáng kinh ngạc. Điều khiến các đối thủ càng thêm lo lắng là tuyên bố của Huawei, họ sẽ tung ra chip 5 nanomet ngay trong cuối năm 2024 và năm 2025. Điều này có nghĩa là gì? Là SMIC đang tiến nhanh hơn mọi dự đoán của giới phân tích quốc tế, không có EUV, SMIC buộc phải chọn con đường khó khăn nhưng có thể kiểm soát được, đó là tiếp tục khai thác DUV, tối ưu các bước xử lý hình ảnh nhiều lần, từ đó tạo nên đột phá trong quy trình. Tuy nhiên, giá phải trả là rất lớn, số bước sản xuất tăng từ 9 lên 34, tỷ lệ thành phẩm thấp, chi phí cao hơn ít nhất 50% so với quy trình chuẩn EUV. Thế nhưng, cách làm tưởng như ngốc nghếch này lại có một lợi thế tối thượng,
tự chủ hoàn toàn, không phụ thuộc bất kỳ quốc gia hay công nghệ bị kiểm soát nào. Năm 2024, tỷ lệ thành phẩm của chip 7 nanomet do SMIC sản xuất đã tăng từ 20% lên 40%, dù vẫn thấp hơn mức 80% của TSMC, nhưng 40% đã đủ để đạt đến điểm hòa vốn cho sản xuất thương mại. Theo đánh giá của một công ty tư vấn Mỹ, tỷ lệ thành phẩm 40% đã đủ để SMIC mở rộng quy mô sản xuất và bắt đầu có lãi. Báo cáo tài chính năm 2024 của SMIC khiến cả ngành bán dẫn phải ngoái nhìn, doanh thu cả năm lần đầu tiên vượt mốc 8 tỷ đô la Mỹ, tăng trưởng 27% so với cùng kỳ năm trước, mức cao kỷ lục trong lịch sử công ty. Nhưng điều gây chú ý hơn cả là tuyên bố táo bạo đi kèm, SMIC sẽ mở rộng sản lượng ở quy mô chưa từng có. Đến năm 2025, tổng công suất dự kiến sẽ tăng từ 700.000 wafer mỗi tháng lên 1 triệu wafer mỗi tháng, tăng 43%. Tốc độ mở rộng chóng mặt này phản ánh điều gì? Là nhu cầu khổng lồ từ thị trường nội địa Trung Quốc đối với sản xuất chip cây nhà lá vườn. Trong bối cảnh rủi ro địa chính trị leo thang, ngày càng nhiều công ty Trung Quốc chuyển đơn hàng từ TSMC sang SMIC, dù biết rằng công nghệ SMIC còn thua kém vài thế hệ, chi phí cao hơn, tỷ lệ thành phẩm thấp hơn, nhưng yếu tố then chốt là an toàn chuỗi cung ứng, không bị Mỹ bóp nghẹt, không bị Đài Loan kiểm soát. Danh sách khách hàng của SMIC giờ đây đã bao gồm những cái tên lớn của ngành chip Trung Quốc: Huawei HiSilicon, Unisoc, Horizon Robotics, cùng nhiều công ty thiết kế bán dẫn bản địa khác. Sự trỗi dậy thần tốc của SMIC không thể tách rời khỏi sức mạnh hỗ trợ của chính phủ Trung Quốc. Năm 2024, SMIC nhận được 410 triệu đô la Mỹ tiền trợ cấp từ nhà nước, chiếm tới 87% tổng lợi nhuận hoạt động của công ty. Nếu không có phần hỗ trợ này, lợi nhuận thực tế của SMIC chỉ vỏn vẹn 62 triệu đô la Mỹ, một con số khiến nhiều nhà đầu tư lo ngại. Nhưng nếu nhìn từ một góc độ khác, đó lại là minh chứng rõ ràng cho quyết tâm tự chủ bán dẫn của Bắc Kinh. Giai đoạn 3 của Quỹ đầu tư IC quốc gia sắp khởi động, với quy mô được dự báo sẽ vượt cả hai giai đoạn trước cộng lại. Ngoài bơm vốn trực tiếp, chính phủ Trung Quốc còn hỗ trợ SMIC thông qua hàng loạt chính sách miễn giảm thuế, ưu đãi về đất đai, mặt bằng, ưu tiên tuyển dụng và đào tạo kỹ sư, chính sách giữ nhân tài dài hạn. Tất cả cho thấy, thể chế toàn quốc của Trung Hoa đang phát huy sức mạnh đặc biệt trong ngành công nghiệp siêu đốt tiền như bán dẫn. Một yếu tố then chốt khác giúp SMIC thăng tiến, Huawei HiSilicon không chỉ là khách hàng, Huawei còn đóng vai trò bệ phóng nhân sự và truyền máu công nghệ cho SMIC. Huawei mang đến tư duy thiết kế chip tiên tiến, trình độ tiệm cận Apple và Qualcomm trước khi bị trừng phạt. Nhưng quan trọng hơn, Huawei đẩy mặt bằng lương toàn ngành bán dẫn Trung Quốc lên một tầm mới. Nhiều nguồn tin cho biết, để giữ chân và thu hút kỹ sư hàng đầu, Huawei sẵn sàng trả lương cao hơn thị trường đến 50%. Việc này đã kéo toàn bộ hệ sinh thái sản xuất chip, từ thiết kế đến chế tạo, tăng lương theo, gián tiếp thúc đẩy cả ngành phát triển. Sau khi bị trừng phạt, nội bộ SMIC cũng trải qua một cuộc thay máu ban lãnh đạo, những tranh chấp quyền lực kéo dài từng làm chậm trễ nhiều dự án đã được giải quyết ổn thỏa. Hiện tại, người giữ chức đồng CEO là Lương Mạnh Tùng, một cựu chuyên gia công nghệ cấp cao của TSMC, từng có vai trò quan trọng trong các bước nhảy tiến trình của Đài Loan. Sự kết hợp giữa công nghệ Đài Loan, vốn đầu tư đại lục và hỗ trợ toàn diện từ chính phủ đang tạo nên một SMIC mới, nguy hiểm hơn, nhanh hơn và không thể coi thường. Tháng 2 năm 2025, Financial Times dẫn lời một nguồn tin nội bộ cho biết, tỷ lệ thành phẩm của chip Osen 910C do SMIC sản xuất đã tăng từ 20% lên 40%. Chỉ sau một năm, con số này mang ý nghĩa rất lớn, nó đánh dấu một điều then chốt. Quy trình 7 nanomet của SMIC đã chính thức vượt qua ngưỡng thương mại hóa. Theo báo cáo từ một công ty tư vấn bán dẫn của Mỹ, Huawei hiện đang phụ thuộc vào quy trình 7 nanomet N+2 của SMIC để sản xuất hàng loạt chip AI, hàng chục nghìn wafer đã được đúc thành công, và việc nâng tỷ lệ thành công lên 40% không chỉ là tiến bộ kỹ thuật mà còn là kết quả của mối quan hệ hợp tác cực kỳ chặt chẽ giữa Huawei và SMIC. Huawei không chỉ đầu tư vốn mà còn cử hàng loạt kỹ sư sang cắm chốt tại SMIC, cùng nhau giải quyết từng bài toán công nghệ. Mô hình hợp tác này gợi nhớ đến giai đoạn đầu hợp tác giữa Apple và TSMC, chính là thời kỳ vàng son đặt nền móng cho sự trỗi dậy của TSMC sau này. Và năm 2025, SMIC đang nhắm đến một mục tiêu quan trọng hơn, quy trình 5 nanomet. Theo một báo cáo từ công ty đầu tư Hàn Quốc, SMIC dự kiến sẽ hoàn thành phát triển chip 5 nanomet trong năm 2025, dùng để sản xuất các tăng tốc AI, đó là Osen 910C của Huawei. Dù chi phí sản xuất cao hơn giải pháp EUV của TSMC tới 50%, nhưng nếu thành công, đây sẽ là một cột mốc mới cho ngành bán dẫn Trung Quốc. Thậm chí, thông tin rò rỉ cho biết, SMIC và Huawei đã cùng nộp đơn xin cấp bằng sáng chế cho công nghệ 3 nanomet, vẫn sử dụng DUV và kỹ thuật phơi sáng nhiều lần. Nếu tuyến công nghệ này thành công, nó sẽ gửi một thông điệp cực kỳ rõ ràng đến thế giới, ngay cả khi không có thiết bị hiện đại nhất, họ vẫn có thể đổi mới và tiến bước bằng con đường khác.
Song song đó, hệ sinh thái thiết bị bán dẫn nội địa cũng đang dần hình thành. Máy quang khắc SSA 8000 của Shanghai Microsoft Electronics đã bắt đầu được thử nghiệm tại dây chuyền của SMIC. Thiết bị khắc 5 nanomet của Noza Technology cũng đang được SMIC đưa vào vận hành thí điểm. Đây là những dấu hiệu cho thấy một chuỗi cung ứng thiết bị Made in China đang từng bước thành hình. Tuy nhiên, cần nhìn nhận một cách khách quan, khoảng cách giữa SMIC và TSMC vẫn còn rõ rệt. TSMC đã đưa 3 nanomet vào sản xuất hàng loạt, họ cũng đang phát triển 2 nanomet, với lợi thế công nghệ đi trước khoảng 3 đến 5 năm về năng lực sản xuất. TSMC xử lý hơn 1,5 triệu wafer 12 in mỗi tháng, trong khi SMIC mới đạt 700.000 wafer. Về tỷ lệ thành phẩm, TSMC đạt hơn 90% cho chip 7 nanomet, còn SMIC mới chỉ đạt 40%, nhưng điều quan trọng là khoảng cách đang dần được rút ngắn, và trong một cuộc chơi dài hơi như bán dẫn, chính sự bền bỉ mới là yếu tố quyết định. Đến năm 2024, SMIC đã trở thành nhà máy gia công bán dẫn lớn thứ 3 thế giới, rút ngắn khoảng cách thị phần với Samsung xuống còn 5 đến 6 điểm phần trăm, nhưng điều thực sự đáng chú ý không chỉ nằm ở vị trí trên bảng xếp hạng toàn cầu, mà là SMIC đang nắm lợi thế rõ rệt về chi phí trong các quy trình chế tạo trưởng thành, đặc biệt là 28 nanomet trở lên. Đầu năm 2025, SMIC bất ngờ tuyên bố giảm giá wafer 28 nanomet từ 2.500 đô la Mỹ xuống chỉ còn 1.500 đô la Mỹ, tức giảm tới 40%, một cú đánh thẳng vào thị trường toàn cầu. Chiến lược giá sốc này đã tạo ra làn sóng chấn động mạnh mẽ, buộc nhiều đối thủ phải xem lại cấu trúc chi phí và khả năng cạnh tranh của mình. Sự thành công của SMIC không đơn thuần đến từ những bước tiến kỹ thuật nội tại, mà là kết quả của sự bứt phá tổng lực của cả hệ sinh thái. Thiết bị bán dẫn nội địa Trung Quốc, thiết bị khắc plasma do Noza Technology phát triển, thiết bị lắng đọng màng mỏng do Amic cung cấp, máy đánh bóng CMP từ Uaha Chinke, tất cả đều đang đóng vai trò ngày càng quan trọng trên dây chuyền sản xuất của SMIC. Thiết bị nội địa hóa không chỉ giúp giảm chi phí, mà còn là lá chắn sống còn, bảo vệ chuỗi cung ứng khỏi những đòn trừng phạt công nghệ. Máy quang khắc SSA 600 và SSA 800 của Shanghai Microsoft Electronics, dù chưa thể so kè về độ tinh vi, nhưng đã đủ sức đảm nhiệm sản xuất 28 nanomet, điều từng được xem là không thể nếu thiếu ASML. Theo nguồn tin trong ngành, Trung Quốc đang phát triển EUV quang khắc máy nội địa, dự kiến sẽ bước vào giai đoạn thử nghiệm trong quý 3 năm 2025. Nếu thành công, đây sẽ là một bước ngoặt, làm rung chuyển toàn bộ bản đồ ngành bán dẫn toàn cầu. Cùng lúc, SMIC đang đẩy mạnh xâm nhập thị trường chip xe hơi, nơi yêu cầu kỹ thuật không quá cao, nhưng lại cực kỳ khắt khe về độ ổn định và chi phí. Mục tiêu của công ty trong 3 năm tới, nâng tỷ trọng doanh thu từ lĩnh vực ô tô từ 8% lên 10%. Hiện tại, các sản phẩm như IGBT, bóng bán dẫn lưỡng cực cổng cách ly, MOSFET công suất, chip SiC, carbide silicon đều đã đi vào sản xuất hàng loạt tại SMIC và vượt qua các bài kiểm tra khắt khe theo tiêu chuẩn xe hơi ECQ 100. Sự bùng nổ của ngành xe điện tại Trung Quốc đang mở ra cơ hội vàng cho SMIC. Các hãng như BYD, Xpeng, Li Auto đều đang tích cực nội địa hóa chuỗi cung ứng bán dẫn, và SMIC với lợi thế chi phí và khả năng hỗ trợ tận nơi đang chiếm lĩnh ngày càng nhiều thị phần trong mảng này. Dự kiến đến năm 2027, ô tô điện sẽ trở thành nguồn doanh thu lớn thứ hai của SMIC, chỉ sau thiết bị điện tử tiêu dùng. Dựa trên tiến độ kỹ thuật và xu thế thị trường hiện tại, con đường của SMIC trong 3 năm tới đã tương đối rõ nét. Năm 2025, hoàn tất phát triển chip 5 nanomet, quý 3 bắt đầu sản xuất thử, cuối năm có thể bán ra thị trường với quy mô nhỏ. Năm 2026, 5 nanomet chính thức bước vào sản xuất đại trà, tỷ lệ thành phẩm kỳ vọng đạt trên 60%, tiệm cận ngưỡng có lợi nhuận. Năm 2027, công nghệ chế tạo bán dẫn 3 nanomet của SMIC sẽ cơ bản đạt độ chín muồi, đánh dấu một cột mốc lịch sử. SMIC có khả năng vươn lên vị trí nhà máy gia công chip lớn thứ hai thế giới. Nhưng điều đáng nói hơn là khi hệ sinh thái thiết bị nội địa được hoàn thiện và tốc độ cải tiến công nghệ được tăng tốc, thì lợi thế chi phí của SMIC sẽ ngày càng rõ rệt. Dự đoán đến năm 2027, chi phí sản xuất ở các nốt trưởng thành từ 28 nanomet trở lên của SMIC sẽ thấp hơn TSMC tới 30%, một lợi thế mang tính quyết định. Trong cuộc đua giành đơn hàng toàn cầu, căng thẳng địa chính trị ngày càng leo thang cũng đang buộc nhiều tập đoàn quốc tế phải đa dạng hóa chuỗi cung ứng, và khi nhắc đến phương án thay thế TSMC, SMIC chính là ứng viên hàng đầu. Không phải vì họ đã vượt mặt về công nghệ, mà vì họ đủ tốt, đủ rẻ và đủ độc lập. Câu chuyện SMIC trỗi dậy là minh chứng sống động trong một chân lý đơn giản nhưng sâu sắc: cấm vận công nghệ có thể làm chậm, nhưng không thể dập tắt khát vọng đổi mới. Từ một công ty bị trừng phạt đến vị trí nhà máy gia công chip lớn thứ 3 thế giới, SMIC chỉ mất đúng 5 năm để chứng minh rằng khi có đủ vốn, đủ nhân lực, đủ quyết tâm và nhu cầu thị trường hậu thuẫn, mọi rào cản công nghệ đều có thể bị vượt qua. Quan trọng hơn cả, con đường mà SMIC đang đi không chỉ là một thành tựu riêng của họ, mà còn là một mô hình phát triển hoàn toàn mới cho toàn bộ ngành bán dẫn toàn cầu. Không phụ thuộc vào thiết bị hiện đại nhất thế giới, SMIC lựa chọn từ phát triển công nghệ, tối ưu quy trình sản xuất,
kết hợp tài năng thiết kế từ Huawei, tài chính từ nhà nước và thiết bị từ các công ty nội địa, một phương án Trung Quốc đang dần tái định nghĩa giới hạn của ngành chế tạo bán dẫn. Và điều đáng nói là đây mới chỉ là khởi đầu khi các nốt 5 nanomet, 3 nanomet, thậm chí là tiến xa hơn, bắt đầu được sản xuất hàng loạt ngay trên đất Trung Quốc, thì toàn bộ trật tự ngành bán dẫn toàn cầu sẽ đứng trước một cuộc tái cấu trúc căn bản. Với nhà đầu tư, SMIC không chỉ là một xưởng đúc chip mà là biểu tượng cốt lõi cho chiến lược tự chủ công nghệ của Trung Quốc. Khi năng lực kỹ thuật không ngừng được đẩy lên, sản lượng không ngừng mở rộng, thì giá trị thực của SMIC sẽ vượt xa những gì thị trường hiện nay đang định giá. Với toàn ngành bán dẫn, sự trỗi dậy của SMIC chứng minh một điều quan trọng, trong một thế giới đầy biến động, những điều tưởng chừng bất khả thi đều có thể trở thành hiện thực. Câu chuyện của SMIC không chỉ là màn phản công ngoạn mục trong cuộc chiến công nghệ Mỹ-Trung mà còn gửi đi một thông điệp mạnh mẽ tới những quốc gia đang tìm chỗ đứng trong ngành bán dẫn, trong đó có Việt Nam. Thị trường bán dẫn toàn cầu đang bước vào giai đoạn tái cấu trúc chuỗi cung ứng, nhưng biến động địa chính trị cùng với nhu cầu nội địa hóa sản xuất chip đang tạo ra khoảng trống để các quốc gia mới nổi trên chân. Việt Nam, với vị trí chiến lược tại Đông Nam Á, lực lượng lao động trẻ và tốc độ hội nhập nhanh đang trở thành điểm đến của nhiều ông lớn như Intel, Emco, Marvell hay Hana Microsun. Tuy nhiên, nếu chỉ dừng ở vai trò lắp ráp, đóng gói hoặc thử nghiệm chip, Việt Nam sẽ khó bứt phá. Bài học từ SMIC cho thấy, để tạo lợi thế lâu dài, cần đầu tư vào năng lực công nghệ cốt lõi, đào tạo nhân sự kỹ thuật cao và xây dựng hệ sinh thái hỗ trợ từ thiết kế, chế tạo tới thiết bị phụ trợ. SMIC đã chứng minh rằng, ngay cả khi thiếu vắng công nghệ hiện đại nhất, một quốc gia vẫn có thể tìm ra con đường riêng nếu có đủ quyết tâm, vốn đầu tư và chiến lược đồng bộ. Việt Nam đang đứng trước cơ hội tương tự. Câu hỏi đặt ra là chúng ta có dám bước vào cuộc chơi đường dài này hay không? Video hôm nay đến đây là hết. Làm ra những nội dung như thế này thật sự không dễ, nên nếu thấy hữu ích, hãy like và đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho mình nhé. Sự ủng hộ của bạn chính là nguồn nhiên liệu để mình đi tiếp trên hành trình chia sẻ tri thức. Nếu thấy nội dung xứng đáng, bạn cũng có thể mời mình một ly cà phê qua mã QR trên màn hình. Mình rất trân trọng từng sự đóng góp. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo, nơi chúng ta tiếp tục khám phá những công nghệ định hình tương lai.